Từ chiếc xe tải đầu tiên sản xuất vào năm 1956 đến sự thống lĩnh thị trường xe điện hiện đại, hãy khám phá câu chuyện về sự phát triển đầy biến động của ngành công nghiệp ô tô Trung Quốc. Ô tô Trung Quốc có những bí mật mà ít người biết đến, vừa thể hiện chiến lược kinh doanh sáng suốt của người Trung Quốc, vừa thể hiện năng lực sản xuất ngày càng mạnh của nước này. Năm 1949, ông Mao đến thăm Liên Xô và tận mắt chứng kiến nhà máy ô tô Manik Stalingrad. Bấy giờ ông Mao quyết tâm Trung Quốc cũng cần có nhà máy ô tô như thế. Và năm 1953, họ bắt đầu xây dựng nhà máy ô tô số 1, sau này được gọi là FA Vigapi. Ông quyết định Trung Quốc cũng phải có nhà máy như vậy. Nên năm 1953, họ bắt đầu xây dựng nhà máy ô tô số 1, sau này gọi là FA Vigap. Ngày 13 tháng 7 năm 1956, chiếc xe tải điện đầu tiên sản xuất tại Trung Quốc ra đời và được đặt tên là Giải phóng xe âm 10. Xe tải giải phóng xe âm 1 không có trọng tải 10 tấn, động cơ 6 xi lanh 90 mã lực, tốc độ tối đa 65 km/h. Thế nhưng điều kỳ lạ là xe này được sản xuất liên tục 30 năm mà chẳng hề có sự cải tiến hay thay đổi gì. Tuy nhiên, do tiêu hao nhiên liệu cao, chi phí vận hành lớn, lợi nhuận thấp nên đến năm 1950, mốc sản xuất xe này phải dừng lại. Tuy nhiên, do xe này tiêu hao xăng quá nhiều, chi phí sản xuất cao nên đến năm 1951 phải ngừng sản xuất. Toàn bộ giai đoạn này, ô tô ở Trung Quốc chỉ mang tính chất chính trị, còn về kinh tế thì gần như không có lợi nhuận. Từ năm 1978 đến năm 1982, ông Đặng Tiểu Bình lên nắm quyền và đã mở cửa kinh tế bằng cách buộc các hãng xe nước ngoài muốn bán xe ở Trung Quốc phải thành lập công ty riêng tại đây. Cái điều kiện họ phải chấp nhận là chỉ được sở hữu tối đa 50% cổ phần và đổi lại phải chuyển giao công nghệ sang Trung Quốc. Các hãng xe lúc đó thấy thị trường lớn quá, ai cũng rủ rê nhau vào để tranh phần, nhưng chẳng ai ngờ sau này sẽ gặp cảnh khốn cùng như vậy. Việc cấp công nghệ cho Trung Quốc đã khiến nhiều hãng xe phương Tây phải đứng bên bờ vực sụp đổ. Mỹ chỉ muốn bán nhiều xe, còn Trung Quốc lại muốn học công nghệ để nâng cấp xe quân sự nên hai bên thường xuyên cãi nhau. Shanghai Volkswagen thành công nhất khi lập 509 tạm tư với Volkswagen Đức, ký hợp đồng 25 năm. Xe Santana lắp ráp tại Thượng Hải 509 đã đạt tỷ lệ nội địa hóa linh kiện lên đến 80%, tức là 85% phụ tùng được sản xuất trong nước. Kể từ đó, các liên doanh của Volkswagen đã bán được 500 khung xe mỗi năm. Mặc dù Trung Quốc đang tích lũy công nghệ qua những liên doanh này, nhưng thương hiệu nội địa vẫn chưa có tiếng nói. Khi một số người vẫn lệ thuộc vào nước ngoài, thì nhiều doanh nhân Trung Quốc đã nhanh chóng nắm bắt cơ hội sản xuất ô tô và trở thành những người thay đổi ngành công nghiệp ô tô tại Trung Quốc. Ban đầu họ sản xuất tủ lạnh vào năm 1986 đến năm 1997 mới chuyển sang làm ô tô. Sau đó là Chery hay là Kỳ Thuy vào năm 1997 tại Anhui và đến năm 1999 đã ra mắt chiếc ô tô đầu tiên. BYD bắt đầu từ năm 1995 ở Thẩm Quyến do ông Vương Truyền Phúc, nhưng ban đầu họ không sản xuất xe hơi mà làm pin sạc. Năm 2003, BYD mua lại một hãng xe nhỏ để tham gia thị trường ô tô và ra mắt mẫu xe đầu tiên là FBA vào năm 2005. Chi tiết B, quay đi thành công từ những chiếc xe điện này thật đáng chú ý. Năm 2008, tỷ phú Warren Buffett đã chi 232 triệu đô để mua 10% cổ phần của BYD, và đây được coi là một trong những vụ đầu tư lớn nhất của ông. Vào năm 2008, Biwarida Samajus đã lái xe FBA demo tại sự kiện ra mắt 20 cảm xạ. Điều đó có nghĩa họ đã nhận ra xu hướng xe điện sớm, và giờ đây Trung Quốc đang dẫn đầu trong lĩnh vực này. Cô ấy mong họ có cách làm mới để vượt lên, bởi vì họ biết đua theo Nhật Bản và Mỹ về công nghệ động cơ xăng truyền thống là điều không thể, nên dồn hết sức vào phát triển một thị trường xe điện hoàn toàn mới. Nhà nước rót tiền vào hỗ trợ xe điện. Từ năm 2019 đã có chương trình trợ cấp quốc gia cho loại phương tiện này. Từ năm 2014, chính phủ đã đưa ra chính sách hỗ trợ mua xe điện như giảm thuế 100% và yêu cầu các hãng xe lắp ráp phải đạt 90% thị phần cho xe điện và hybrid nội địa vào năm 2015. Người dân mua xe điện có lúc được chọn đến 60% không tệ, tương đương khoảng 8% không đô la Mỹ, hay 200 triệu đồng một chiếc. Nếu được nhận 100 triệu đồng mỗi lần thử lái xe điện thì ai cũng vui chứ. Tuy nhiên, điều đáng ngưỡng mộ nhất là đến năm 2022 khi ngành xe điện đã đủ lớn, chính phủ bắt đầu dần giảm trợ cấp cho người lái xe để thị trường tự do hơn.
Theo dự báo của các nhà sản xuất ô tô Trung Quốc, đến năm 2025, tổng số xe ô tô sản xuất tại Trung Quốc sẽ đạt 30 triệu chiếc, tăng 10% so với năm 2024, và ước tính bán ra được 30 triệu chiếc. Xe điện và xe hybrid chiếm 16 triệu chiếc, tương đương hơn nửa tổng số xe bán ra cả nước. Đặc biệt hơn nữa, năm 2023, Trung Quốc đã vượt qua Mỹ để trở thành nhà xuất khẩu ô tô lớn nhất thế giới với 49 triệu xe. Năm 2025, họ bán ra 6 triệu xe điện. Trong đó, số xe điện thuần của Giang Bí đạt 26 triệu chiếc, vượt qua con số số 1, 60 triệu chiếc năm ngoái. Nhà sản xuất xe điện lớn nhất trong thành phố này còn vượt xa cả những hãng ô tô nổi tiếng nhất thế giới về doanh số bán hàng. Giá xe điện rẻ hơn là do chi phí pin và động cơ chiếm 30-40% giá thành. Giá thành ắc quy chiếm 30-40% giá trị một chiếc xe điện, nên ai kiểm soát được công nghệ pin là người nắm giữ chìa khóa thành công. Hầu hết các hãng xe điện trên thế giới đều sử dụng pin Trung Quốc, và hai hãng xe Trung Quốc này đã chiếm 38% thị phần toàn cầu. Nếu như chỉ tính hai hãng xe điện Trung Quốc này, thì đã chiếm khoảng 50% thị phần xe điện toàn cầu. Chỉ cần tự làm được từ pin, chip đến động cơ, tích hợp hoàn toàn thì họ vẫn có thể cạnh tranh tốt, dù chỉ chiếm 50% thị phần. Còn hãng xe này thì tự làm chủ được từ pin, chip cho đến động cơ, tích hợp hoàn toàn. Tháng nào bán vượt mặt cả Tesla. Trung Quốc mù ngổ thì trong ô không thể ngồi yên. Thêm 10% thuế khẩu vào xe điện cũng khiến giá bán tăng thêm 10%. Nhưng Trung Quốc cũng gặp khó khăn vì họ đã áp dụng hai cách bán xe. Vì loại xe này chỉ chiếm 10% thị phần chào, nên đến giữa năm 2 đã có 6 tỉnh bán chạy nhất nước. Họ quyết định xây nhà máy ngay tại chỗ để thuận tiện, đã đổ vốn vào 4 tỉnh khác và xây nhà máy ở Hưng Yên rồi. Mặc dù sản xuất đã đạt 300 khung xe mỗi năm, và chiếc đầu tiên được ra mắt từ năm 26, nhưng Chery chỉ nắm quyền kiểm soát một phần thị trường do nhà máy ở Tây Văn, không thể đáp ứng nhu cầu toàn bộ. Tuy thị trường ô tô Trung Quốc phát triển mạnh, nhưng nó đang gặp phải tình trạng quá tải trầm trọng. Tuy nhiên, hiện nay, Trung Quốc có đến 129 thương hiệu ô tô đang sản xuất với công suất lên tới 55 triệu xe mỗi năm, trong khi sản lượng tiêu thụ chỉ đạt 30 triệu chiếc, tức là nhà máy hoạt động chưa đến 1/2 công suất. Tức là cuộc cạnh tranh tàn khốc. Đến năm 2003, khi Tết có đợt giảm giá thì hàng loạt hãng xe cũ cũng phải theo sút. Vì giảm giá sâu đến 32% nên nhiều hãng xe chết hàng loạt. Ước tính khoảng 400 công ty sản xuất ô tô Trung Quốc đã ngừng hoạt động từ năm 2018 đến 2023. Các hãng điện thoại như VKM, HiFi, Neta nếu phá sản, thoái thóp, từng được coi là khủng long nhưng nay chỉ còn lác đác tồn tại. Thậm chí CEO của HPAN cũng tuyên bố chỉ còn 5 hãng Trung Quốc sống sót sau 5 năm nữa. Thế nhưng đó cũng là quy luật thị trường, lọc những kẻ yếu, mạnh mẽ sống sót. Cuối cùng sẽ là những tên quái vật thực thụ. Các hãng xe Trung Quốc giờ bán xe chấp nhận lỗ, miễn là thu hồi được vốn, chỉ còn lãi 3-4%. Một chiếc xe có giá gốc 50 triệu đồng, nếu tính chi phí thì thâm hụt. Giá xe Trung Quốc giờ này dù không lỗ cũng đã giảm sâu lắm rồi. Các đại lý sắp phá sản đang cố bán hết hàng, thậm chí chấp nhận mức giá thấp như vậy để có thể thu hồi vốn. Để bán được xe, các hàng đang ký hợp đồng số cho những chiếc xe mới chưa ra mắt, coi như đã bán rồi sau đó giao cho đại lý để bán lại. Xe cũ, xe lướt, giá rẻ cũng được. Xe trưng bày ở bãi xe cũ, thay nhưng vẫn còn bọc ni lông, vẫn còn nguyên mùi sơn mới, đồng hồ công tơ mét chưa chạy. Vì thế mà các bạn thấy đôi khi ở Trung Quốc, con người bày xe điện ra hàng nghìn cái, nhưng xe nằm đó không ai sử dụng. Thực ra Trung Quốc có hàng trăm công ty sản xuất xe điện, nên chuyện xe điện ở Trung Quốc bán chậm hay người ta quay lưng với xe điện là không đúng. Vì thị trường xe điện ảm đạm nên nhiều hãng phải phá sản. Chuyện hàng loạt xe điện bị bán đấu giá rất phổ biến. Và điều khiến phương Tây lo nhất là tiền Trung Quốc đang đổ vào mua sắm những thương hiệu xe điện này. Ghi lê, đứng đầu danh sách thương hiệu mua đứt tài sản của ông. Năm 2010, họ đã mua vô số tài sản từ tay Phó với giá 18 tỷ đô. Phó bán xe thiện điện cho Gilead với giá 6 tỷ đồng. Sau đó Gilead mua hãng xe thể thao Loan tất cả Anh 5017, mua con tỷ Taxi London và 5018 với tổng số 9 tỷ đồng. Ông luôn giữ 10% phần đêm lửa. Tư là tâu tỷ mẹ của mẹ sẽ đẹp em, và họ trở thành cổ đông lớn nhất. Nói không vui thì giờ đây cũng là xe của Tàu rồi. Nhưng nếu tập đoàn mẹ Tàu yêu cầu lắp linh kiện của Tàu thì cũng phải chấp nhận thôi. Chứ không bằng Gilead còn nắm cổ phần cả Automati, hãng xe của Đề Viên đâu có 7%.
Hai hãng xe Trung Quốc này đã chiếm lĩnh 10% cổ phần của SAIC và hiệu MG thuộc về anh ta. Như vậy, chỉ trong vòng 75 năm, Trung Quốc đã phát triển từ việc sao chép xe hơi đến sản xuất hơn 1/3 số xe trên thế giới. Các hãng xe Nhật Bản đang lo lắng về sự cạnh tranh từ Trung Quốc. Bởi thị trường xe quá sôi động, các thương hiệu trong nước còn phải đấu đá lẫn nhau. Cho nên, các hãng xe quốc tế cũng phải dè chừng. Bởi người Nhật vẫn đang phân vân liệu có nên sản xuất xe điện hay không. Vì nếu làm thì lo ngại cạnh tranh không nổi với Trung Quốc, nơi hiện đang sở hữu số lượng xe điện rất lớn. Vì xe điện giá rẻ như trò. Nhưng nếu Nhật Bản chậm tiến thì sẽ bỏ lỡ tương lai, nên phải làm hay không làm. Mình muốn nghe ý kiến các bạn về điều này. Và trong số những sản phẩm mình đã dùng, thì cái này vẫn luôn là lựa chọn hàng đầu. Đến giờ đã gần nửa năm sử dụng, nó vẫn hiệu quả và còn hoạt động tốt. Đến giờ đã gần nửa năm sử dụng, hiệu quả thì mình đã thấy rõ rồi, còn độ bền thì vẫn tốt như ban đầu. Mỗi đêm tắt đèn, chúng tự tìm về đàn này và bị bắt. Quan trọng là nó không có tiếng nổ, mà chỉ âm thanh rất êm. Người nào nghe thì thấy thích thú. Nếu bạn tìm kiếm bất kỳ phần nào khác chứa kiến thức thú vị đã được xem qua, chỉ cần nhập vào BE, giấu tên và các bạn đã xem nhé.